Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần cuối cùng của bộ truyện Lẽ Đời của tác giả Phạm Thị Xuân. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Điều Dậu không hài lòng nhất bây giờ là hai cô con gái Diệu. Đành rằng đứa nào cũng ngoan ngoãn, cũng chăm học, nhưng không đứa nào thừa hưởng được cái gen di truyền xinh đẹp của ba má chúng. Ngoài đôi mắt một mí và nước da hơi ngăm đen giống mẹ, còn lại chúng giống Bảo như khuôn đúc, mà giống những nét xấu nữa chứ. Đã thế chúng còn xòe xòa không biết trưng diện. Thúy Hồng mới 14 tuổi thì không nói, Thúy Nga hết năm nay sắp vào đại học rồi cũng như vậy. Dậu đã sắm cho chúng nhiều bộ váy áo đắt tiền, nhưng chẳng đứa nào chịu mặc. Dậu có nhắc thì chúng trả lời: bọn con còn đi học, mặc đồ đó không hợp đâu má. Dậu nhíu mày: con không mặc lúc đi học thì mặc vào lúc đi chơi. Thúy Nga lắc đầu: đi chơi thì cũng phải mặc đồ phù hợp chứ. Má mua cái gì thì sặc sỡ, cái thì hở vai hở cổ. Bạn con chẳng đứa nào mặc như vậy đâu. Con còn không mặc được, em Hồng làm sao mà mặc? Toàn đồ đắt tiền đấy con ạ, hàng hiệu đấy. Thúy Nga cong môi lên: con chỉ thích đồ hợp với mình thôi, chứ đồ đắt tiền hàng hiệu mà không phù hợp con cũng không thích đâu. Con phải biết con là một con của trưởng phòng cao quý, ăn mặc cũng phải phù hợp với địa vị của con chứ. Thúy Nga phì cười: má à, sao má lúc nào cũng trưởng phòng này trưởng phòng nọ thế? Má tưởng trưởng phòng là chức lớn nhất rồi à? Bạn con còn có ba má làm giám đốc nữa kìa, có đứa có ba là chủ tịch thành phố nữa đó. Dậu tròn mắt: con nói thật à? Vậy con chơi với mấy đứa đó đi, phải chơi với mấy đứa bạn cùng đẳng cấp con ạ. Con phải cho chúng biết con là ai rồi kết thân với chúng. Thúy Nga nhìn má: thì con cũng có chơi với chúng nó, nhưng con thân với đứa khác hơn. Con mà lên mặt tụi nó nghỉ chơi thì sao? Dậu hừ một tiếng: đứa nào dám nghỉ chơi với con gái má, mà nó nghỉ chơi thì con chơi với đứa khác. Nhưng con chỉ thích chơi với chúng. Dậu mắng con gái: con bé này bướng bỉnh quá, không biết giống ai. Thúy Nga lè lưỡi: không phải hôm trước má nói con giống má à? Còn với cái nói một câu, nó phải trả lời được một câu mới được. Con đâu có. Dậu chau mày: với lại nếu không thích những kiểu áo đó thì con phải nói ngay với má. Thì con phải nói với má ngay từ đầu để má đừng mua chứ. Con có biết mất hết bao nhiêu tiền rồi không? Nhưng mà má có hỏi chúng con đâu. Thấy con nói thế, Dậu đành chịu. Nhớ ngày Dậu còn bé, muốn may một bộ quần áo phải chờ phát tem phiếu, rồi phải chầu trực nhiều giờ ở cửa hàng công nghệ phẩm mới mua được vải, mà vải nào có da hồn, thô ráp, màu sắc thì đơn điệu, quê mùa. Nhà nào có tiền thì ra chợ đen mua vải đẹp hơn, nhưng thu thu giấu giấu rõ khổ. Thế mà bây giờ lũ trẻ này sung sướng không biết đường hưởng. Thôi thì mặc chúng vậy. Hôm nay là ngày giỗ của ba Dậu. Ông mất cũng đã 6 năm rồi, nhưng vào ngày này con cháu dù ở đâu cũng kéo về đông đủ. Bảo đã báo vào lịch nghỉ từ đầu tuần. Các con Bảo đã trong thời gian nghỉ hè, vẫn chưa đi học lại, bởi vậy không có lý do gì cả mà cả nhà không về quê ăn giỗ. Ngày trước gia đình họ hàng Dậu không có ý coi trọng Bảo, vì anh chỉ là một nhân viên quèn, trong khi hai cậu em rể của Dậu, một người là phó chủ tịch xã, người kia là giảng viên một trường đại học danh giá, còn cậu em trai Dậu thì đã là trưởng phòng nông nghiệp huyện. Dậu muốn nhân cơ hội này sẽ cho mọi người biết bây giờ chồng cô cũng là một nhân vật tầm cỡ, không thua kém gì những người khác. Dậu không hề biết Bảo đang rối ruột lên vì những việc vừa xảy ra gần đây ở cơ quan anh. Mấy ngày trước, Bảo đã vừa nhận được công văn của cấp trên về việc thanh kiểm tra đột xuất của bộ về hoạt động mua bán vật tư trang thiết bị do Bảo phụ trách. Theo một nguồn tin không chính thống, họ nghi ngờ có vấn đề không minh bạch ở đây và lần này sẽ kiểm tra kỹ lưỡng để tìm ra sai phạm. Mà nghe có cả công an điều tra vào cuộc, cả giám đốc Hải cũng lo lắng, gọi Bảo về nhà riêng kế sách đối phó. Bảo đã hứa với giám đốc: sếp à, sau này nếu xảy ra chuyện gì, em bằng lòng gánh hết mọi trách nhiệm, chỉ mong sếp chiếu cố cho vợ con em với. Giám đốc Hải có vẻ yên lòng hứa hẹn:
Cậu trung thành với tôi như vậy, tôi không bạc với cậu đâu. Vợ con cậu tôi đảm bảo lo đầy đủ. Nhưng việc quan trọng nhất là không để người ta khui ra được những chuyện mình đã làm. Dạ vâng sếp. Nói thì nói vậy, chứ Bảo cũng không tin vào lời hứa hẹn của giám đốc Hải lắm. Bảo đã chứng kiến cách cư xử của ông Hải đối với những cấp dưới không còn giá trị lợi dụng nữa. Ông ta cũng sẽ đối xử với Bảo như vậy thôi. Bảo đã suy nghĩ kỹ. Nếu anh mà xảy ra chuyện, anh cũng sẽ kéo theo ông Hải cùng chung số phận. Tối hôm trước, Bảo đã hỏi vợ: gần đây em có làm gì sai không? Dậu ngạc nhiên: sai là sai thế nào? Anh nói rõ thử xem. Bảo hơi lung túng: tức là em có nhận quà cáp, tiền bạc của ai sau lưng anh không? Dậu cười: nhận quà à? Có cái gì đáng giá đâu mà anh lo. Nhưng mà có chuyện gì thế? Cũng không có chuyện gì quan trọng, anh chỉ hỏi vậy thôi. Nhưng anh dặn này, từ nay phải thận trọng nhé. Anh không muốn để ra sai sót gì đâu. Sao hôm nay anh lạ vậy? Có chuyện gì phải không? Anh nói đi, biết đâu em có thể giúp anh. Anh nhớ không, em đã từng giúp anh rất nhiều việc rồi đấy. Nhưng mà chuyện này không giống những chuyện lần trước. Mà anh nói này, đừng bao giờ nhắc đến chuyện liên quan với cậu Cường. Cứ xem như em không biết gì. Mọi chuyện là do anh thôi. Dậu tròn mắt nhìn chồng: hôm nay anh sao vậy? Bảo lắc đầu quay đi. Dậu cũng không hỏi gì thêm. Cô có để ý đến thái độ khác lạ của Bảo, nhưng vì đang còn nghĩ đến buổi gặp mặt sắp tới ở nhà má ruột nên cô cũng thôi. Riêng Bảo, tuy về ngoài anh làm ra vẻ bình thường, nhưng trong thâm tâm anh rất lo lắng. Trong thời gian 2 năm ngồi ở ghế trưởng phòng này, và cả những năm trước đó là phó phòng, đàn em thân tín của giám đốc Hải, Bảo đã qua nhiều phi vụ làm ăn chót lọt mà đến nay Bảo không còn nhớ số lần nữa. Tiền bạc cứ lũ lượt vào tay Bảo, làm Bảo ngây ngất và tiếp tục làm tới, không muốn ngừng lại. Nhưng bây giờ nghe cơ quan thanh tra vào cuộc, Bảo mới bắt đầu lo lắng. Bảo đã gọi một số người trong cơ quan có liên quan đến những vụ việc làm ăn, hối lộ giám đốc, mà Bảo là trung gian, lên phòng Bảo để làm công tác tư tưởng với họ. Bảo dùng lời nói ngọt ngào có, cứng rắn, thậm chí hăm dọa cũng có, để nhỡ ban thanh tra có gọi điện cho họ thì họ không hé răng khai nửa lời. Tất nhiên những lúc đó Bảo tìm cách đuổi hết nhân viên ra ngoài, bực nhất là Cường. Nhưng Bảo đã nhờ giám đốc Hải gọi điện cho Cường lên phòng làm việc. Riêng những đối tác liên quan đến phi vụ làm ăn, Bảo gọi điện dặn dò đủ chuyện. Ngay cả có những người dường như đã quên thì Bảo gọi nhắc làm họ nhớ lại tất cả. Đương nhiên chẳng ai dạy gì nói ra trừ khi bị bắt buộc, vì hai bên cũng đều có tội. Bảo đã hao tâm tổn lực như thế, nhưng không biết mọi việc có chót lọt hay không. Bảo không tiện nói với vợ vì sợ Dậu sẽ làm ầm lên. Với lại anh cũng đang lo không biết vợ có nhúng tay vào chuyện này hay không. Bảo đã thấy nhiều người mang quà cáp đến cho Dậu, nhưng những lần trước anh đều mắt nhắm mắt mở để Dậu nhận. Dậu vẫn bảo người ta tự nguyện mang đến biếu, chứ mình có đòi hỏi gợi ý gì đâu mà sợ mang tội. Việc rối bời như vậy, Bảo cũng không muốn đi về nhà ngoại lắm, nhưng anh đã báo lịch nghỉ từ trước. Thêm nữa, trước đây anh cũng đã hứa với má vợ rồi, nên anh không tiện từ chối. Mà dù sao ra ngoài một bữa cũng thư giãn đầu óc. Không bàn trước với Bảo, Dậu tự ý điều cậu Quý, người lái xe của cơ quan chồng, đến đưa mọi người đi. Tất nhiên cậu này chấp hành răm rắp. Lần trước đã mất điểm với phu nhân sếp vì không nghe máy rồi, lần này phải chuộc lỗi thôi. Mới 6 giờ sáng, cậu ta đã lái xe đến trước cổng nhà của Bảo. Bảo hơi ngạc nhiên nhưng cũng chẳng nói gì. Dậu muốn cả nhà mặc đẹp một tí. Cô chọn cho chồng một bộ vest tông màu xám. Bảo mặc vào trông vừa lịch thiệp vừa sang trọng. Hai cô con gái, cô lớn cây đầm hoa bi, cô bé cây đầm jean đúng mốt. Riêng với mình, Dậu chọn đi chọn lại mãi, cuối cùng vừa ý một bộ váy ngắn bó đùi kẻ sọc mới may. Mặc vào rồi Dậu còn ngắm nghía mãi, không để tâm đến việc Bảo đang sốt ruột chờ ở bên ngoài. Mãi đến khi Thúy Hồng vào giục, cô mới chịu bước ra. Bảo nhìn vợ ngần ngại một chút rồi nói: em vào thay cái khác đi. Sao vậy anh? Em thấy đẹp mà. Em mặc thế này anh thấy không tiện lắm. Dậu xoay người một vòng. Có gì mà không tiện à anh? Bảo ngập ngừng. Chiếc váy làm sao? Em mới may tuần trước, là model hiện nay đấy. Anh thấy nó ngắn quá, không hợp với tuổi em. Với lại hôm nay là ngày giỗ bố đấy. Dậu bĩu môi.
Ngày giỗ bố thì lại càng phải ăn mặc đẹp chứ. Anh thiệt là lạc hậu quá đi. Ở cơ quan em mọi người toàn mặc như thế, mà anh đang chê em giả đấy à? Bảo không muốn tranh luận thêm với vợ, lặng lẽ bước lên xe trước. Dậu và hai cô con gái cùng ngồi ở băng sau. Cậu lái xe vừa thấy Dậu đã khen ngay một câu: hôm nay trông chị Dậu A Còng trẻ ra cả chục tuổi. Chị Dậu A Còng đi với cháu Nga cứ như là hai chị em ấy. Dậu đưa mắt nháy chồng, ý nói: thấy chưa, cậu ta đã gọi tôi là chị Dậu A Còng đấy. Nhưng Bảo không quan tâm. Thúy Nga thì lên tiếng: chú lại cho má cháu đi tàu bay giấy rồi đấy. Bảo quay lại nhìn con không nói gì. Cậu lái xe vẫn bô bô: chú nói thật đấy, vợ chú hôm kia gặp má cháu nói chuyện với chú ở văn phòng, cứ tưởng có cô nhân viên nào trẻ đến xin việc, cứ vặn vẹo chú mãi. Chú đã giải thích là phu nhân trưởng phòng đến điều chú đi, cô ấy vẫn không tin. Đến khi gặp cô Ngọc bên phòng kế toán, vợ chú mới chịu tin đó. Không biết sự việc có phải như Quý nói không, nhưng Dậu vẫn phồng mũi lên vì những lời nịnh nọt dễ nghe đó. Thúy Hồng thắc mắc: thế vợ chú không biết má cháu à? Quý chậm rãi: trước đây cũng có biết, nhưng mà mấy tháng nay không gặp, vợ chú nhìn không ra, cứ tưởng người khác. Thúy Nga chen vào: vợ chú không nhìn ra cũng phải. Từ hồi má cháu đi thẩm mỹ viện về, nhiều lúc cháu tự hỏi có phải là má mình không đấy. Thúy Hồng cười tiếp lời chị: cháu cũng thấy vậy chú à. Thấy má cứ lạ lạ sao ấy. Có bữa má ngủ cháu thấy mắt má cứ mở không chịu nhắm lại. Rồi con bé phá lên cười một cách ngây thơ. Dậu đỏ mặt vì thẹn, hai sống mũi bắt đầu đỏ lên. Cô kéo tay áo Hồng. Con bé quay qua nhìn mẹ: gì vậy má? À, mà mũi má lại đỏ rồi chị Nga ơi. Tự nhiên Thúy Nga nổi giận với em: cái con nhỏ này nhiều chuyện quá. Thúy Hồng ngạc nhiên nhìn chị: hôm nay chị làm sao vậy? Mặt Thúy Nga vẫn xa dầm: chẳng làm sao cả. Nói xong Thúy Nga quay mặt nhìn ra ngoài cửa xe, không để ý đến cô em gái đang mặt xị xuống vì bị mắng oan. Không khí trở nên ngột ngạt. Dậu giận còn lắm. Mấy bữa nay nó cứ như muốn đối đầu với cô. Nhưng chẳng lẽ trước mặt người ngoài cô lại mắng con sao? Dậu đành giả lả nói với Thúy Hồng: chị con đi xe ô tô không quen nên mệt đấy thôi. Thúy Hồng không hiểu ý mẹ: những lần trước chị có sao đâu mẹ. Dậu chưa biết trả lời con thế nào thì cậu lái xe đã nhanh trí chuyển đề tài bằng cách quay sang hỏi Bảo: trưởng phòng có hay về quê không? Bảo mãi suy nghĩ đâu đâu không nghe câu hỏi. Dậu phải lên tiếng: cậu Quý hỏi anh kìa. Bảo giật mình: Quý hỏi gì á? Dạ em hỏi là anh có hay về quê không? À, quê mình thì có về, quê vợ thì lâu lâu mới về. Quý chép miệng: vâng thế cũng phải, trưởng phòng còn bận bao nhiêu là việc, có thời giờ đâu mà. Hôm nào trưởng phòng lại muốn về quê thì báo em một tiếng, dù bận thế nào em cũng sắp xếp đưa anh đi nhé. Đang lo lắng, nhưng nghe lời tâng bốc của Quý, Bảo vẫn thấy bủi tai. Từ ngày Bảo lên làm trưởng phòng kế hoạch vật tư, Bảo cũng nghe nhân viên đối tác tâng bốc nhiều rồi, vậy mà lần nào anh cũng thấy thích. Bảo đưa mắt nhìn cậu lái xe với vẻ thương hại. Những người như Quý thì dù khôn lanh đến đâu, suốt đời vẫn chỉ là một anh tài xế mà thôi. Ngày trước khi Bảo còn là một nhân viên văn phòng, anh cũng đã từng phải lấy lòng các sếp như Quý vậy. Nhờ vậy các sếp mới quan tâm, mới cho đi học tại chức, mới cân nhắc lên địa vị như bây giờ. Bảo ghét nhất là những đứa có bằng chính quy, nhất là Lão Cường. Chúng nó luôn dương dương tự đắc vì trình độ chuyên môn của mình và chê bai cái bằng tại chức của Bảo. Có lẽ đợt kiểm tra này chúng nó ghen ăn tức ở với Bảo nên đã viết đơn tố cáo. Bảo thầm nhủ, cho dù bằng cách nào đi nữa, anh cũng phải giữ cho được cái ghế trưởng phòng. Bao nhiêu cơ hội kiếm tiền còn lù lù trước mắt. Thêm nữa nếu bãi chức thì mặt mũi để ở đâu? Chưa kể có thể tù tội. Cô vợ háo danh của Bảo thì biết phải làm sao. Bảo chợt nghĩ đến chuyện đã làm với Cường trước đây. Nếu lộ ra thì cái chức trưởng phòng của Bảo liệu có được yên không? Cách đây mấy hôm, Bảo thấy có một cô gái đi từ phòng ông Tấn, bí thư đảng ủy ra, có dáng rất giống Vân Anh. Bảo đã định đến gặp thì giám đốc lại gọi lên phòng. Thành ra Bảo không xác định được có phải là Vân Anh hay không. Mà cô ta đến đây để làm gì? Chẳng lẽ lại muốn thưa kiện Bảo sao?
Một mối lo lắng mơ hồ dậy lên trong lòng Bảo. Bảo đã nói chuyện này với vợ, nhưng Dậu bĩu môi bảo chồng: Anh lo cái gì chứ? Con Vân Anh thì làm gì được mình. Nó làm gì có nhân chứng, vật chứng mà anh sợ. Một con bé bia ôm thì lời nói có giá trị gì? Anh đúng là lo hão rồi. Nhìn vẻ mặt đăm chiêu của Bảo, cậu Quý lái xe dường như chợt nhớ ra điều gì. Anh ta buông một câu: Mà trưởng phòng ơi, sáng nay khi em đánh xe ra, giám đốc cũng đã tới. Không biết sáng nay có việc gì mà anh ấy đến sớm thế? Bảo giật mình: Thế sếp có nói gì không? Sếp hỏi em đi đâu. Em bảo hôm trước em đã báo cáo sếp ngày nay chở nhà trưởng phòng đi về quê. Sếp im lặng một lát rồi bảo em: Công vụ quan trọng, nếu sếp có điện thoại thì phải chở anh về cơ quan ngay. Bảo hoảng hốt: Thế sao bây giờ cậu mới nói? Sếp còn nói thêm gì nữa không? Em quên, nhưng có sao đâu trưởng phòng, sếp vẫn chưa gọi mà. À mà em có nghe sếp lẩm bẩm thêm một câu. Là câu gì? Sếp bảo là sao hôm nay mà cậu ta còn có tâm trạng về quê thế nhỉ? Nói xong sếp cứ lắc lắc cái đầu, nhưng sợ đến trễ nên lại thôi. Bảo không giữ được bình tĩnh, thở dài liên tục. Dậu lo lắng: Hôm nay anh làm sao vậy? Anh không khỏe đấy à? Không sao, anh vẫn bình thường mà. Chiếc xe ô tô vẫn chạy bon bon. Đường nông thôn bây giờ đều đã được nâng cấp tráng nhựa hoặc đúc bê tông, không thua gì ở thành phố. Tuy nhiên xe cộ vẫn thưa thớt, đa số là xe máy và xe đạp. Chỉ có vài chiếc ô tô chạy ngược lại xe quý. Nhưng Bảo thì không còn tâm trạng đâu mà nhìn ngắm cảnh vật bên ngoài. Xe đi tiếp thêm chừng cây số nữa thì Bảo nói với cậu tài xế: Cậu đi chậm lại đi. Cậu cứ đi thẳng đến cái cổng xóm có 2 trụ lát gạch đỏ đằng kia là dừng lại nhé. Quý liếc nhìn băng ghế sau: Đã đến nhà rồi hả trưởng phòng? Bảo lắc đầu: Chưa, nhà ở gần cuối xóm, nhưng ngõ vào hơi chật, xe có vào cũng khó ra được. Cậu dừng ở đầu ngõ là được rồi. Quý chưa kịp trả lời thì Dậu đã nói chen vào: Sao lại dừng lại ở đầu ngõ, rồi phải đi bộ vào nhà? Này Quý, em cứ cho xe chạy vào trong đi. Bây giờ đường xá đã được mở rộng, lo gì không quay ra được chứ. Quý nhìn Bảo, thấy anh không nói gì, hiểu là sếp đã đồng tình với vợ. Cậu ta cười tủm: Dạ bà trưởng phòng. Dậu có vẻ không hài lòng: Đã bảo đừng gọi chị là trưởng phòng này trưởng phòng nọ, là chị Dậu A Còng. Dạ vâng chị Dậu A Còng. Thúy Hồng reo lên: Má có biệt danh ngộ thật đấy. Dậu gắt lên: Nói năng sàm bậy, sao lại ngộ? Rồi Dậu quay sang Quý: Ngôi nhà bên phải có dàn hoa giấy đẹp trước cổng là nhà mẹ chị đấy. Dạ. Xe từ từ chạy vào ngõ. Một lát sau, cổng nhà có hoa giấy như lời Dậu mô tả đã hiện ra trước mắt mọi người. Quý dừng xe ngay trước cổng. Có một vài người trong nhà đi ra, tò mò nhìn vào chiếc ô tô, chắc là thắc mắc ai đang đến. Dậu lấy gương ra nhìn lại mặt mình một lần nữa trước khi xuống xe. Quý xuống xe trước. Cậu lịch sự đến mở cửa xe cho Bảo, rồi mới đến mở cửa dưới cho mấy má con Dậu. Xe vừa ngừng lại, 2 đứa trẻ đã nôn nóng ra ngoài. Thúy Hồng loay hoay mãi không mở được cửa. Khi thấy cửa bên Thúy Nga đã mở được và cô chị cũng đã nhảy xuống đất, Thúy Hồng liền sang bên kia. Vội vã Thúy Hồng vấp phải cái túi du lịch để dưới chân và ngã lên nệm xe. Hốt hoảng con bé giơ tay ra phía trước, vô tình níu lấy váy Dậu giật mạnh. Lúc đó Dậu đã đặt một chân xuống mặt đường. Chiếc váy bị xẻ toạc một đoạn dài. một đường dài. Thúy Hồng sợ hãi tái mặt trước sự cố bất ngờ. Dậu quay lại nhìn và khẽ rên: Trời ơi, cái váy của tôi! Bảo và Thúy Nga quay lại ngạc nhiên nhìn Dậu. Nhưng chỉ trong thoáng chốc, 2 người đã hiểu chuyện gì đã xảy ra. Bảo mở miệng định nói gì đó, nhưng thấy vẻ mặt đang đờ ra một cách tội nghiệp của vợ, anh lại thôi. Mọi người chưa biết phải xử trí như thế nào thì có tiếng trẻ con reo lên: Má ơi, cái áo của bà kia kỳ cục quá, để lộ cả quần bên trong luôn kìa má. Người phụ nữ bịt miệng đứa trẻ, không cho nó nói tiếp, nhưng nó giật tay má nó ra, vừa chạy vừa cười. Người phụ nữ quay sang nhìn Dậu: Xin lỗi chị, nó là con nít, nhưng... Chị ta quay đi che miệng cười, làm Dậu càng thêm xấu hổ. Mấy người trong nhà nghe ồn ào cũng chạy ra. Má Dậu reo lên: Con Dậu về rồi kìa. Rồi bà chạy đến bên Dậu: Vào nhà đi con, vào nhà với má.
Mọi người đợi nhà con từ nãy đến giờ. Dậu lúng túng đặt tay lùi sau lưng. Dạ. Má Dậu đi lại sau lưng con gái, thấy váy con rách toạc, bà chẹp miệng. Sao áo sống lại như thế này? Má đã bảo rồi, mặc đồ gì thoải mái là được, sao lại mang cái áo bó sát người như vậy này? Thôi vào nhà đi rồi tính. Dậu lắc đầu. Trong nhà đông người vậy, sao con có thể vào được chứ? Có hai người phụ nữ là họ hàng xa của Dậu đến gần Dậu rồi nói. Chị cứ vào đi để tụi em che cho. Họ nói thật tình nhưng Dậu lại ngượng ngùng không biết phải làm sao. Chợt như nhớ ra, Thúy Nga cởi váy áo chống nắng đang mặc trên người choàng vào bên dưới cho Dậu. Thúy Nga hỏi nhỏ vào tay Dậu. Má có mang theo áo khác phải không? Má để trong túi du lịch phải không? Dậu gật đầu. Thúy Nga quay sang nhìn Bảo đang đứng ngây người. Bà với Thúy Hồng vào nhà đi kẻo mọi người đợi. Bảo gật đầu đi vào nhà cùng cô con gái út. Thúy Nga trèo lên xe, xách cái túi du lịch xuống rồi choàng tay sang Dậu. Đi thôi má ơi. Dậu răm rắp làm theo lời con. Má của Dậu và mấy người bà con kia cũng theo vào. Trước khi vào, Thúy Nga quay sang người lái xe mời. Chú Quý, mời chú cùng vào luôn ạ. Quý mỉm cười không từ chối, đóng cửa xe lại rồi lững thững đi theo sau. Vào đến nhà, Dậu không kịp vào chào hỏi mọi người mà cô và Thúy Nga chui ngay vào phòng của má Dậu. Dậu lục tung vali lên nhưng chỉ thấy có chiếc đầm dây mặc để nghỉ trưa. Dậu đang lúng túng không biết làm thế nào. Váy của Thúy Nga cũng có một cái nhưng Dậu làm sao mà mặc vừa. Lúc đó má Dậu cũng bước vào. Bà mở tủ lấy ra chiếc đầm maxi hãy còn mới đưa cho Dậu. Đây, mặc vào đi mà ra chào khách. Dậu vừa mừng vừa ngạc nhiên. Đâu mà mẹ có vậy? À, cái đầm hôm trước con định bỏ đó, má thấy tiếc nên giữ lại. Định xem con Nhung con Huệ có mặc vừa không thì cho, nhưng rồi lại quên mất. Thôi con thay đồ vào đi. Dạ con cảm ơn má. Má Dậu bước ra trước. Dậu thay đồ xong cũng bước ra. So với cái váy mới đây, cái đầm maxi trông nền nã và quý phái hơn. Một vài người phụ nữ gần đó trầm trồ khen ngợi, không biết vì vóc dáng hay vì cái đầm. Dậu bước tới chào các vị trưởng bối và các anh chị em. Cô không quên nói vài lời tốt đẹp về chồng mình và các chức vụ anh đang nắm giữ. Có người suýt xoa khen, có người nhìn Dậu bằng ánh mắt ghen tị không che giấu. Dậu chỉ cười nửa miệng. Dậu đi đến chỗ Bảo. Anh đang ngồi trò chuyện với hai cậu em rể. Đúng lúc đó điện thoại trong túi áo Bảo reo lên. Bảo hơi giật mình, xin lỗi những người đang ngồi cùng đi ra ngoài. Mở điện thoại ra nghe nhưng chuông đã tắt. Nhìn số hiển thị, Bảo hồi hộp định gọi lại thì chuông điện thoại lại reo lên. Bảo bắt máy nói nhỏ. Dạ em đây ạ. Em đang ở quê vợ. Có chuyện gì không anh? Không biết phía bên kia ai đó nói gì mà mặt Bảo thay đổi liên tục, từ đỏ sang tái. Mồ hôi nhỏ giọt trên trán. Bảo không buồn lau. Dậu cũng đã đi theo chồng ra ngoài. Cô ngạc nhiên thấy nét lo sợ hiện trên mặt chồng. Nhưng Dậu không hỏi gì, chỉ chăm chú quan sát. Cuối cùng mới nghe giọng Bảo buồn buồn. Dạ anh, chúng em về ngay đây ạ. Bảo quay sang nhìn Dậu đang tròn mắt nhìn anh. Dậu chưa kịp hỏi gì thì Bảo đã lên tiếng. Chúng ta phải về ngay thôi em ạ. Dậu cố hỏi. Nhưng có chuyện gì quan trọng mà mặt anh tái xám vậy? Anh không biết cụ thể, nhưng ở cơ quan có chuyện rồi. Giám đốc mới điện cho anh, gọi anh phải về gấp. Thế à? Em về cùng anh hay ở lại ăn dỗ với mọi người? Dậu lắc đầu mệt mỏi. Em phải về cùng anh chứ còn tâm trạng đâu mà ở lại nữa. Anh gọi cậu Quý đi, còn em sẽ kêu hai đứa nhỏ. Ừ được rồi, nhanh lên em. Bảo vào nhà đến ghé vào tai Quý nói nhỏ gì đấy. Lập tức nét mặt Quý thay đổi. Quý lật đật đứng dậy nói. Em hiểu rồi, em ra quay xe đây, anh chị ra sau nhé. Quý cúi đầu chào lướt qua mọi người. Dậu cũng đã tìm ra hai cô con gái. Thúy Nga mang túi xách lên vai. Bảo tiến đến chỗ mẹ vợ đang ngồi nói nhanh. Dạ xin lỗi má, chúng con phải về ngay bây giờ. Chúng con rất tiếc không thể ở lại ăn dỗ cùng với gia đình được ạ. Má Dậu kêu lên không hài lòng. Có việc gì thế? Sao mới về đến nhà lại vội vàng đi ngay thế? Hôm nay là dỗ ba vợ anh đấy, anh Bảo. Dạ, con xin lỗi, con biết mà. Nhưng mà con có việc gấp quá, xin má thông cảm.
Nếu sau này có dịp, cả nhà con sẽ về thăm má nhá. Má Dậu nhìn con gái và hai đứa cháu rồi thở ra. Anh về đi, con Dậu với hai cháu ở lại ăn dỗ. Nhưng Dậu đã lắc đầu. Con cũng phải về mà má. Con chào má. Hai cô con gái thấy vẻ mặt lo lắng của ba má nên cũng đoán được có việc nghiêm trọng. Vì thế không cô nào hỏi han hay đòi ba má ở lại. Dậu vội vã giục chồng và hai cô con gái về. Không kịp chào những quan khách đang đến chuẩn bị nhập tiệc, Dậu cũng không nhìn bà má đang ngẩn ngơ nhìn theo cả nhà Dậu, không biết có chuyện gì đang xảy ra. Quý đã cho xe quay lại. Anh mở cửa xe cho Bảo và vợ con anh lên. Quý lái xe chạy nhanh trở lại phía thành phố. Trên gần một quãng đường đi đầu tiên, không ai nói với ai tiếng nào. Không khí ngột ngạt đến không thở nổi. Bảo thở dài ngoái lại phía sau. Anh lờ mờ nhận thấy một tương lai ảm đạm đang chờ đợi mình ở phía trước. Chợt Dậu trồm lên phía trước nói nhỏ vào tai chồng. Anh à, hay là anh trốn đi? Bảo quay lại nhìn Dậu lắc đầu. Ở đây có Quý và hai cô con gái, Bảo không thể nói chuyện với vợ mọi điều được. Nhưng rồi anh thở dài. Em nói gì vậy? Đã biết gì đâu mà vội quyết định hả em? Cứ về xem tình hình thế nào đã. Hy vọng là mọi chuyện vẫn trong tầm kiểm soát. Với lại làm sao mà trốn cả đời được chứ? Em cũng mong là như thế. Quý tò mò quay sang Bảo. Có chuyện gì ở cơ quan mình phải không anh? Bảo gượng cười giải thích dài dòng. Thật ra cũng không phải là chuyện gì to tát. Đột nhiên đoàn thanh tra đến làm việc sớm một ngày. Cậu Cường chưa quen công việc nên ban giám đốc mới gọi tôi đấy chứ. Mình phải về ngay để họ đợi lâu không tiện. Dạ anh, nhưng cũng chỉ đi được tốc độ cho phép. Nếu không mấy chú công an mà thổi thì lại phiền phức lắm. Biết vậy sáng nay tôi đã không về quê, lại làm phiền cậu Quý nữa. Chưa kịp ăn uống gì đã phải trở về. Quý lắc đầu. Có gì phiền đâu anh. Mà sáng nay em ăn no rồi, em chưa đói bụng. Được đưa cả nhà anh về quê em vui lắm. Thiệt đó anh. Cảm ơn cậu. À mà để tôi làm việc xong sẽ mời cậu cùng cả nhà tôi đi ăn một bữa. Dạ không cần phải làm thế đâu anh ạ. Sao lại không? Với lại nhà tôi trưa nay cũng chưa có gì bỏ bụng. Đằng nào cũng phải đi ăn. Cậu cứ đi chung không cần phải khách sáo. Dạ em cảm ơn anh. Chẳng bao lâu sau xe đã đến nơi. Quý bóp còi, bác bảo vệ vội vã chạy ra cho Quý chạy xe vào bãi đỗ xe. Xe vừa dừng, Bảo đã tự mở cửa xe nhảy xuống và đi về phía cổng chính tòa nhà làm việc. Dậu cũng gạt Thúy Hồng sang bên, xuống xe theo chồng. Hai cô con gái cũng nhanh chóng xuống xe. Lúc đó gần 11 giờ rồi. Quý nhìn mẹ con Dậu cười hành hạch. Em mời cả nhà mình vào phòng khách của cơ quan. Dậu chưa kịp trả lời thì thấy từ lối cửa chính của tòa nhà, một cô gái trẻ đi cùng một người đàn ông luống tuổi ra ngoài. Khoảng cách chỗ Dậu đến chỗ cô gái không xa nên Dậu nhận ra ngay Vân Anh, dù cô có gầy đi so với trước. Người đàn ông bắt tay Vân Anh với vẻ thân mật. Dậu định quay đi tránh gặp Vân Anh, nhưng chợt thấy Bảo đang đi về phía ấy. Một linh cảm không hay tràn ngập lòng Dậu. Dậu định đuổi theo nhưng cô biết không kịp. Dậu gọi theo quán tính. Anh Bảo, anh Bảo. Tiếng gọi to đến nỗi hai người kia cũng nghe thấy và đưa mắt nhìn. Vân Anh đã nhìn thấy Bảo. Cô lặng im để Bảo lại gần rồi lên tiếng. Chào anh Bảo. Đã hơn 2 năm rồi tôi mới gặp lại anh. Anh và gia đình sống tốt chứ? Bảo nhìn người đàn ông đang ở cạnh Vân Anh mỉm cười. Dạ chào bí thư. Bảo quay sang Vân Anh nhíu mày. Cô biết tôi à? Vân Anh cười. Anh không nhận ra tôi à? Sao anh chóng quên vậy hả anh Bảo? Có cần tôi nhắc lại cho anh không? Cô là... Tôi là em họ của vợ anh đấy mà. Bảo giả lạ. Cô là em họ vợ tôi thật đấy à? Xin lỗi cô vì tôi không nhận ra nhé. Vân Anh đã nhìn thấy Dậu, cô reo lên. Chị Dậu. Dậu đành đi đến chỗ mọi người đang đứng. Vân Anh đến bên Dậu. Chị xem, anh Bảo anh ấy đã quên em là ai rồi kìa. Dậu cười gượng nhìn Bảo. Anh Bảo, đây là em Vân Anh, em họ của em mà. Rồi cô lại quay sang Vân Anh. Vì anh chỉ gặp em có một lần nên không nhớ, là chuyện thường thôi mà. Ông Tấn nãy giờ im lặng nghe mấy người kia nói chuyện. Bây giờ ông nháy mắt ra hiệu cho Bảo. Cậu lên phòng tôi có chuyện muốn nói với cậu. Hai người đàn ông theo nhau vào trong. Chỉ còn lại Dậu và Vân Anh và hai cô con gái.
Thấy đứng ở tiền sảnh nói chuyện không tiện, với lại có thêm hai cô con gái cũng đang có mặt ở đó, Dậu bảo hai con: hai đứa ở đây đợi mẹ xíu, mẹ với dì có chuyện cần nói. Thúy Hồng nũng nịu: cho con đi theo với. Dậu trừng mắt: không được, còn nít con nôi đi theo mẹ làm gì. Thúy Nga kéo em gái đến ngồi ở dãy ghế đặt ở tiền sảnh không nói gì. Dậu kéo tay Vân Anh đến một quán nhỏ gần đó. Dậu ngồi xuống một bàn ở góc nhỏ. Vân Anh cũng ngồi xuống. Dậu hỏi: em uống gì? Dạ cho em ly trà tắc. Dậu vẫy cô chủ quán lại gọi: cho em 2 ly trà tắc nha. Cô chủ quán quay vào va trà. Dậu nhìn Vân Anh dò hỏi: em đến đây làm gì vậy? Vân Anh xoáy tia mắt vào mặt Dậu: em đến để biết cơ quan anh bảo làm việc ấy mà. Sực nhớ ra, Dậu lại hỏi: có phải cách đây mấy bữa em cũng có đến đây phải không Vân Anh? Vân Anh cười nhạt: chị giỏi đấy, nhưng em cũng nói cho chị rõ, tên thật của em không phải là Vân Anh đâu, em tên là Thanh Vân. Dậu sửng sốt: sao em phải đổi tên? Vân Anh nói bằng giọng cay đắng: một đứa con gái làm nghề bia ôm như em, sao lại lấy tên thật được cơ chứ? Nhưng sao em lại đến đây? Em không ngại nói cho chị biết, vì trước sau người ta cũng nói ra thôi. Em đến để xem anh Bảo có ngồi yên trên chiếc ghế trưởng phòng cướp được của anh Cường không. Lúc đó nhân viên quán nước bưng cái khay đựng 2 ly trà tắc. Cô nhân viên giật mình, làm 2 ly nước sóng sánh vì thấy Dậu đang chồm đến bên chỗ Thanh Vân, giọng rít lên: cô đừng có ăn nói bậy bạ nghe. Chồng tôi lên được trưởng phòng là vì năng lực, vì phẩm chất đạo đức, chứ không như cô nói đâu. Thanh Vân bật cười. Dậu tức tối: sao cô lại cười Vân Anh? Thanh Vân trả lời bình thản: chị ơi, Thanh Vân chứ không phải là Vân Anh. Dậu bĩu môi: Thanh Vân hay Vân Anh thì mặc xác nhà cô, nhưng cô đừng có vu khống người khác. Cô vu khống mà không có bằng chứng là tôi kiện ngược lại cô đấy, biết chưa? Thanh Vân bưng ly nước lên nhấp môi, giọng cô từ tốn: tôi không vu khống gì cả, những điều tôi nói đều là sự thật. Tôi đã biết mục đích vì sao vợ chồng chị thuê tôi chụp hình chung với anh Cường. Chị muốn anh Cường không làm được chức trưởng phòng chứ gì. Thay vì đường đường chính chính, anh chị lại dùng mưu hèn kế bẩn để tranh giành. Thế thì sao? Cô định đi tố cáo chúng tôi đấy à? Không có cửa đâu nghe. Cô có nhân chứng không? Có bằng chứng không? Với lại chúng tôi mà có tội, cô cũng không thoát được liên quan. Chẳng phải cô là người đã ăn nằm với anh ta sao? Thanh Vân cười nhạt: đúng, bởi vậy tôi chính là nhân chứng. Tôi đã chấp nhận tố cáo thì chấp nhận cả chuyện tôi có thể bị ở tù. Chị tưởng tôi khờ quá phải không? Hôm đó anh chị chụp hình, tôi cũng chụp hình. Tôi còn quay cả video nữa. Cả mấy cuộc gọi sau tôi đều ghi âm lại hết. Tôi tính làm vậy chỉ để bảo vệ mình, nhưng mà không ngờ hôm nay đã có chỗ dùng rồi. Cô nói láo, cô muốn lừa tôi chứ gì? Thanh Vân thở ra: chị chuyên lừa dối người khác nên tưởng ai cũng giống mình. Đến nước này tôi còn lừa chị làm gì nữa? Ông trời có mắt, chị Dậu à. Dậu hét lên: cô chỉ hơn con tôi có mấy tuổi, đừng có lên mặt giảng đạo lý với tôi nghe chưa? Tôi sao dám làm điều đó. Nhưng tôi cũng cảnh báo chị một điều, chị bắt đầu nên ăn năn là vừa. Hình như đã nhận ra sự nghiêm trọng trong lời nói của Thanh Vân. Dậu dịu giọng: tại sao em phải làm như vậy? Chị đã trả tiền cho em đầy đủ, có thiếu em cắt bạc nào đâu. Sao em lại bán đứng chị như thế? Thanh Vân cười nhưng khóe mắt cô rưng rưng. Chị đã hứa với tôi, nếu lúc nào khó khăn thì gọi chị sẽ giúp đỡ. Nhưng lúc tôi cần, chị lại quay lưng đi. Chị có còn nhớ có lần tôi gọi điện vay tiền chị để chữa bệnh cho mẹ tôi không? Chị không cho tôi vay bí quá, tôi phải vay của bọn vay nặng lãi, nhưng vẫn không cứu được mẹ tôi vì quá trễ. Giá như chị cho tôi vay sớm thì biết đâu mẹ tôi đã được cứu. Lúc đó chị cứ tưởng em đùa. Đùa ư? Sao bây giờ chị lại nói như vậy? Lúc đó tôi đã van xin chị như thế nào, chị còn nhớ chứ? Lúc đó chị đang bệnh thật mà. Thanh Vân thở dài: chị bệnh, là chị bệnh mà. Chị có biết không, bọn cho vay đòi tiền tôi không có trả. Chúng định làm bậy với tôi. May sao vô tình anh Cường đi qua,
Một mình anh ấy đánh lại hai thằng lực lưỡng. Anh ấy đã cứu tôi, sau đó còn nhận ra tôi, còn xin lỗi tôi. Một người tốt như vậy mà tôi lại giúp anh chị hại người ta. Chị nói thật, chị không biết cơ sự đến nước đó. Nếu không chị đã sẽ giúp em rồi. Dường như Thanh Vân không nghe lời phân trần của Dậu. Cô nói tiếp: May mà hôm đó anh Cường đã đưa tôi về nhà. Chị vợ tốt bụng còn chăm sóc tôi mới biết anh chị tính ly hôn. Tôi hối hận lắm. Tôi đã nói toàn bộ sự thật cho vợ chồng anh nghe. Chị vừa khóc vừa nói, tôi đã vừa cứu được một gia đình sắp sửa tan nát. Chị thấy không, người ta còn cảm ơn tôi. Thanh Vân nhìn Dậu bằng ánh mắt sắc lạnh. Tôi bảo anh truy tố hai người đi, vì tôi có đủ bằng chứng. Vậy mà anh nói chuyện gì qua cho qua. Nhưng tôi không cam tâm. Tôi sẽ phải làm cho ra lẽ. Giọng Dậu chợt đanh lại. Cậu Cường không muốn truy cứu rồi. Sao cô còn muốn làm chuyện bao đồng thế? Cô muốn tống tiền tôi phải không? Cô nói đi, cô cần bao nhiêu tôi sẽ đưa cho cô. Thanh Vân ném một cái nhìn khinh bỉ về phía Dậu. Lúc tôi cần chị không giúp đỡ. Bây giờ mẹ tôi không còn, tôi cần tiền để làm gì nữa? Mẹ cô dù sao cũng mất rồi, nhưng cô thì vẫn đang sống mà. Cô có thể dùng tiền đó để làm lại cuộc đời. Chị tưởng tiền của chị giúp người ta làm lại cuộc đời à? Chị nhầm rồi, chị còn nói tiền với tôi à? Tôi khinh. Dậu cầm tay Thanh Vân xuống giọng. Chị xin lỗi em đừng tố cáo chị. Em muốn làm gì chị cũng chiều theo. Em nhìn hai đứa con chị đi, tội nghiệp chúng mà. Em hãy giúp chị một lần này nữa thôi. Em đi rút đơn tố cáo lại. Chị sẽ kết cỏ ngậm vành, đền ơn xứng đáng cho em nghe. Thanh Vân dứt khoát đứng lên. Chị nói gì cũng không thuyết phục được tôi đâu. Chào chị, tôi đi đây. Chị trả tiền giúp tôi ly nước. Vân Anh. À, Thanh Vân. Trở lại đây mau. Nhưng Thanh Vân đã đi nhanh ra khỏi quán. Cô đi bộ đến gần tiền sảnh khu nhà. Một người đàn ông ngồi trên xe máy đã chờ sẵn từ bao giờ. Thanh Vân ngồi sau người đàn ông. Anh ta từ từ cho xe chạy ra cổng. Dậu định chạy theo nhưng cô chủ quán níu lại. Chị ơi chị, cho em xin tiền nước. Dậu vội vã mở ví ra hỏi giật giọng. Bao nhiêu? Dạ 50.000 ạ. Dậu cầm tờ 50.000 thả xuống bàn xong vội vã đi ra ngoài. Nhưng Thanh Vân và người kia đã đi xa rồi. Dậu bực bội đi vào chỗ hai cô con gái đang ngồi. Dậu thấy Bảo cũng đang ở đó, nét mặt ủ rũ, không có chút sinh khí. Dậu hỏi. Ông đó gọi anh lên có chuyện gì vậy? Bảo thở dài. Chuyện với Lão Cường ông ta biết hết rồi. Dậu nhíu mày. Là con nhỏ đó tố cáo à? Bảo mệt mỏi gật đầu. Dậu nhìn hai cô con gái cũng đang mệt mỏi ngồi bên cạnh. Dậu thở ra. Thôi, chuyện đâu còn có đó, để rồi tính sau. Giọng Bảo ảo não. Còn tính gì nữa? Phen này xem bộ không còn ngồi vững trên ghế nữa rồi. Dậu trấn an chồng. Có khó khăn gì mà mình chưa trải qua, anh lấy lại tinh thần đi. Dậu nhìn quanh rồi hỏi. Ủa, cậu Quý lái xe đâu rồi? Dậu lấy điện thoại ra định gọi cho Quý, nhưng Bảo đã ngăn lại. Thôi, đừng gọi cậu ta nữa, vô ích. Cậu ta biết chuyện đã lặn mất rồi. Dậu ngơ ngác. Vậy thì làm sao bây giờ? Bảo hừ một tiếng. Thì gọi taxi hay là đi bộ về thôi. Từ lúc ở cơ quan Bảo về nhà, Dậu đã có linh cảm việc chẳng lành xảy đến với gia đình mình. Buổi trưa hôm đó, Dậu đã gọi điện cho Hương, cô em út của Dậu, rồi phóng xe đến ngay nhà Thanh Hương. Hôm đó chồng Thanh Hương đang đi công tác tỉnh nên không có nhà. Dậu chỉ nói sơ tình hình cho em gái hiểu, rồi đưa hết số vàng 2 năm nay Dậu gom góp được cùng một số tiền mặt nhờ Thanh Hương cất giữ hộ để lo cho hai cô con gái Dậu nếu có biến cố xảy ra. Dậu chỉ để lại trong nhà ít nữ trang, mấy quyển sổ tiết kiệm và một ít tiền mặt, nếu không người ta lại phát hiện Dậu đã tẩu tán tài sản. Vừa nói với Thanh Hương, Dậu vừa khóc. Thanh Hương phải trấn an Dậu, dù thực tâm cô rất muốn mắng chị gái vài câu. Thanh Hương cũng hứa với Dậu là sẽ chăm lo đàng hoàng cho chị em Thúy Nga. Dậu mới yên tâm trở về. Chỉ sáng hôm sau, Dậu và Bảo đã được Phó Thủ trưởng cơ quan điều tra tống đạt lệnh không được đi khỏi nơi cư trú trong thời gian cơ quan này làm việc. Đã vậy hai người đều phải làm giấy cam đoan
không ra khỏi nơi cư trú của mình. Hai vợ chồng nhìn nhau rồi lại quay mặt sang nơi khác. Nhưng trong đầu ai cũng biết phen này họ không thoát được nhà tù vì những tội lỗi đã gây ra. Ngoài tội dựng hiện trường giả để vu khống Cường, hai vợ chồng Bảo còn liên quan đến tội tham ô tài sản cùng với giám đốc Hải. Đáng ra Dậu không liên quan đến tội này, nhưng sau khi Bảo đang ngồi yên trên chiếc ghế trưởng phòng thì Dậu cũng nhúng tay vào. Rồi còn nhận hối lộ của các đối tác làm ăn. Để chạy tội, vợ chồng Dậu đã cố gọi điện để nhờ vả hết những chỗ thân quen, từ quan bé đến quan to. Nhưng gọi đến cho ai, người ta cũng không bắt máy, có người còn chặn số nữa. Trong những ngày chờ đợi kết quả điều tra, ngày nào vợ chồng Dậu cũng sống trong cảnh thấp thỏm, lo sợ. Chỉ cần nghe tiếng còi xe ô tô là cả hai giật thót người. Dậu không còn trang điểm, không massage, cũng không ăn uống gì nên nét mặt xuống sắc thấy rõ. Còn Bảo thì cứ ngồi thừ người ra, chỉ mấy ngày mà râu ria đã mọc đầy, mặt mày hốc hác. Chị em Thúy Nga thấy ba má như vậy bắt đầu nhận ra mối họa đang ập đến gia đình mình. Sáng nay hai vợ chồng Dậu đang ngồi ủ rũ trong phòng khách, vẻ mặt người nào người nấy đều thẫn thờ. Chợt có còi hụ của xe công an, rồi tiếng chuông cổng vang lên. Hai người giật mình nhổm dậy. Dậu nhìn ra bên ngoài, nhưng tấm rèm cửa che khuất nên không thấy gì. Dậu lại mệt mỏi ngồi xuống, hai chân như nhíu lại. Còn Bảo thì run lẩy bẩy, mặt cắt không còn giọt máu. Bảo rít lên: "Cũng vì bà mà hôm nay mới ra cơ sự này." Câu nói của Bảo dường như làm Dậu bừng tỉnh. Dậu quắc mắt: "Đến giờ phút này mà ông còn nói như vậy được à? Ông muốn đổ hết tội lỗi cho tôi, còn ông thì vô tội phải không? Nếu bà không bày trò, nếu tôi mà không lên làm trưởng phòng thì..." Bảo chưa nói hết câu thì chuông cổng lại reo lên. Chị em Thúy Nga đã nghe thấy tiếng chuông, nhưng lại nghe thấy tiếng ba má cãi nhau nên vẫn ngồi trên phòng. Nhưng khi tiếng chuông thứ hai vang lên, Thúy Hồng sốt ruột ra khỏi phòng, xuống cầu thang. Thúy Nga cũng xuống theo, trên tay cầm điện thoại. Nghe tiếng chân con gái, Dậu gọi: "Thúy Hồng, cổng đang khóa, con lấy chìa khóa ra mở." Thúy Hồng hơi ngạc nhiên. Thường ngày cổng chỉ khép khi có người ở nhà, nhưng cô bé không hỏi gì, chỉ lặng lặng lấy chìa khóa ra đi, rồi đi ra mở cổng. Cánh cửa vừa hé ra, Thúy Hồng ngơ ngác nhìn ông phó chủ tịch phường, bà tổ trưởng tổ dân phố và ba người đàn ông mặc cảnh phục công an đang đứng chờ. Một người mở rộng cánh cửa và cả 5 người vội vã bước vào. Thúy Hồng đi lùi về phía Thúy Nga. Thúy Nga cũng vừa tới nơi. Hai cô gái nắm tay nhau, dường như cả hai đều có linh cảm chuyện không hay xảy ra cho gia đình mình. Thúy Hồng lắp bắp: Chị ơi, em sợ." Có mấy người hàng xóm đứng ngoài nhìn vào, có người còn định vào nhà nhưng Thúy Nga đã đến đóng cổng lại. Khi hai cô con gái quay lại thì đoàn người đã vào phòng khách. Thúy Nga kéo Thúy Hồng chạy vào. Vừa lúc đó nghe giọng ai đó đọc lệnh bắt tạm giam Bảo. Thúy Nga sợ hãi kéo em ra ngoài. Thúy Hồng rơm rớm nước mắt: "Chị ơi, chị, sao người ta bắt ba má vậy chị?" "Chị không biết, nhưng chị phải gọi điện cho dì Hương đã." Thúy Nga gọi điện mấy cuộc nhưng dì Hương không bắt máy. Có lẽ dì đang trong giờ dạy học. Thúy Nga đành nhắn tin cho dì rồi lại vào phòng khách. Hình ảnh đập vào mắt hai cô gái là hai vợ chồng Bảo đang bị hai chiến sĩ công an đeo còng vào. Thúy Hồng thảng thốt kêu lên. Thúy Nga thì đưa tay bụm miệng lại, nhưng người ta chỉ nhắm vào vợ chồng Dậu chứ không làm khó dễ gì hai cô gái nhỏ đang ngồi nép sát vào nhau. Khi chiếc còng số 8 đã tra vào tay Dậu, Bảo chợt cười nhạt mỉa mai: "Bây giờ không chỉ Dậu A còng mà Bảo cũng còng A." Đột nhiên mắt Dậu long lên làm Bảo thấy lạnh gáy. Bảo không định nói lời nặng nề với vợ, nhưng không hiểu sao lại không khống chế được bản thân. Bảo tự biết lỗi không phải hoàn toàn do Dậu mà do cả hai vợ chồng. Tiếp theo, hai anh công an bắt đầu công tác khám xét nhà vì tài sản nhà Bảo có liên quan đến việc tham ô tài sản của cơ quan. Thúy Nga và Thúy Hồng vẫn chưa tròn 18 tuổi nên một chú công an đưa vợ chồng Dậu đi theo để chứng việc khám xét. Họ mở cái két sắt trong phòng vợ chồng Dậu, khám xét các tủ, học bàn và những nơi nghi ngờ có dấu tài sản. Khi công việc khám xét đã xong, họ gọi hai chị em Thúy Nga vào.
Một anh công an nói với hai cô: hai cháu vào xem cái gì là của mình, quần áo, sách vở, đồ dùng thì sắp xếp mang ra ngoài, chứ lát nữa các chú sẽ niêm phong ngôi nhà này. Nước mắt hai chị em Thúy Nga ứa ra. Anh công an ân cần hỏi: hai cháu có ai là người thân ở đây không? Thúy Nga nghẹn ngào: dạ chúng cháu có, là gì cháu? Vậy tốt rồi, cháu gọi điện cho dì đi. Tạm thời các cháu hãy đến ở cùng dì. Dạ vâng ạ. Bà tổ trưởng nhìn hai chị em Thúy Nga thở dài. Thúy Hồng không biết làm gì, chỉ ngồi khóc. Bà tổ trưởng giúp Thúy Nga dọn dẹp quần áo, bỏ vào hai cái vali, sách vở và ít đồ dùng khác thì nhét vào đẩy hai ba lô. Thúy Nga nhìn thấy mấy thứ đồ gỗ trong phòng, thôi đành để lại, chứ mang đi cũng không biết để đâu. Xong việc bà tổ trưởng và Thúy Nga khệ nệ mang đồ xuống dưới, Thúy Hồng chỉ mang một ba lô. Xuống đến dưới nhà, bà tổ trưởng giao vali lại cho Thúy Hồng. Bà vào chỗ mọi người đang làm việc. Hai chị em Thúy Nga mỗi người một vali, một ba lô, cùng đi ra ngoài. Nhìn về phía trước, Thúy Hồng đã thấy Thanh Hương đứng nép ở bên cổng. Thúy Hồng bỏ vali lại, chạy ra mở cổng rồi đến bên dì khóc nức nở. Thúy Nga kéo vali đi ra phía sau em gái. Thanh Hương ôm Thúy Hồng vào lòng, dỗ cho con bé nín. Thúy Hồng nghẹn ngào: dì ơi, ba má cháu phải làm sao đây? Chúng cháu phải làm sao đây hả dì? Cháu đừng lo, ba má đi ít nữa sẽ về thôi mà. Dì sẽ thay mẹ lo cho hai đứa. À mà sao mấy đứa mang đồ ra thế này? Dì ơi, người ta khám xét nhà, người ta bảo bọn cháu mang đồ ra ngoài vì nhà sẽ sắp niêm phong. Thanh Hương thở dài: dì biết rồi, cháu vào kéo cái vali ra đi. Dì gọi taxi rồi, tí nữa xe sẽ tới chở hai đứa theo dì về nhà. Thúy Hồng ngước mắt lên: đợi xem ba má ra rồi hãy đi nha dì. Được rồi. Mấy người hàng xóm đang tụ tập ngoài cổng thấy chị em Thúy Nga ra, bắt đầu thì thầm to nhỏ. Có người dè bỉu, nhưng cũng có người xót thương cho số phận của hai cô gái nhỏ. Nhưng mấy dì cháu Hương không để tâm đến những lời đó. Thúy Nga bỏ vali và ba lô vừa mang ra cho Thanh Hương trông, rồi lấy chiếc vali còn lại. Thúy Hồng cũng đi theo chị. Vừa lúc đó Bảo và Dậu cũng đang ngoan ngoãn theo mấy anh công an từ nhà đi ra ngoài. Thúy Hồng kêu khóc thảm thiết: ba ơi, má ơi, tại sao lại như vậy? Dậu chưa kịp trả lời Thúy Hồng thì một anh công an đã giục đi nhanh. Dậu nhìn hai con lắc đầu buồn bã. Bà tổ trưởng đang kéo chiếc vali của Thúy Hồng, bà giao lại cho Thúy Nga. Một anh công an giục mọi người nhanh chóng đi ra ngoài để họ còn làm thủ tục niêm phong nhà. Cánh cổng đóng lại. Vợ chồng Dậu được đưa lên ngồi ở phía sau chiếc xe công an đang đậu ở trước cổng. Có hai anh công an ngồi hai bên. Mấy người hàng xóm nãy giờ đang đứng ngoài cổng thấy vợ chồng Dậu mang còng tay đi ra, họ chỉ trỏ bàn tán to nhỏ. Dậu nghe có một tiếng người nói to: trò đáng đời, lúc nào cũng phách lối ta đây. Tôi đã nghi ngờ từ lâu rồi mà. Ăn hối lộ, tham nhũng gì gì đó mới giàu nhanh như vậy chứ. Có tiếng nhiều người khác nhao nhao tranh nhau để nói: đúng là trời cao có mắt. Còn vợ nó đổi tên là Dậu A Còng. Hôm đi dự đám cưới tôi thấy mà ngứa cả mắt. Có tiếng cười hả hê vang lên. Lại có tiếng ai đó mỉa mai: Dậu A Còng, đúng là Dậu đang bị còng đó. Rồi có người mắng: cho chúng nó biết thế nào là ăn cơm tù. Các anh công an ơi, cho chúng nó đi tù mọt gông đi, cả thằng chồng lẫn con vợ. Thấy mọi người đang đồng thanh mắng nhiếc vợ chồng Dậu, bà tổ trưởng dân phố thấy có phần quá đáng, đành rằng hai người đang bị bắt tạm giam, nhưng tòa án mới có quyền phán xét tội của họ. Hơn nữa trước đây Dậu cũng là người hào phóng nhất khi đóng các loại quỹ của địa phương. Bà lớn giọng: mời bà con ai về nhà nấy, đừng tập trung ở đây nữa. Việc gì thì cũng có cơ quan chức năng làm việc, bà con đừng bàn tán nữa. Một người đàn ông bĩu môi: chúng nó cho bà ăn gì mà bênh dữ vậy? Này anh kia, anh đừng có mà ăn nói hàm hồ, dẫu gì cũng là người cùng một tổ. Người đàn ông kia hùng hổ xông vào, nhưng một anh công an đã vào can thiệp. Lúc đó đám người mới giải tán. Dậu chứng kiến mọi việc đang xảy ra với con mắt bàng quan. Dậu nhận ra những người vừa lên tiếng chửi mắng Dậu là những người trước đây vẫn luôn nịnh nọt cầu cạnh Dậu. Bây giờ thấy Dậu sa cơ, người ta lại thay đổi đến chóng mặt. Nhưng Dậu không tức giận nữa.
Dậu hiểu ra thế nào là nhân tình thế thái. Dậu chỉ thương cho hai cô con gái phải chứng kiến cảnh này mà thôi. Chiếc xe chở vợ chồng Dậu từ từ lăn bánh. Dậu nhìn lại bên ngoài ngôi nhà thân yêu, nơi gia đình Dậu đã từng rất hạnh phúc. Dậu thấy Thanh Hương và hai cô con gái của Dậu đang đứng bên nhau trước cái cổng đã bị niêm phong. Hình như Thúy Hồng đang khóc. Ba má đều đi tù, hai chị em Thúy Nga làm sao mà tự mình vượt qua được dư luận của người đời đây? Dậu thấy đau xé cả cõi lòng. Dậu nhìn chồng đang gục đầu xuống phía đối diện, lòng có chút không nỡ. Có lẽ Bảo nói đúng, vì Dậu nên cả hai mới đi đến bước đường này. Lần đầu tiên Dậu thấy hối hận vì những việc làm sai trái mình đã làm. Dậu đã không can ngăn Bảo làm điều không phải, mà còn cổ súy cho hành động của chồng. Giá như Dậu biết hài lòng với cuộc sống của mình, không tham lam sân si, thì giờ đây gia đình Dậu đã hạnh phúc biết bao. Dậu thở dài, giọt nước mắt muộn màng chợt rơi xuống. Quý vị thân mến, đến cuối cùng vợ chồng Dậu và Bảo cũng không thể thoát khỏi vòng xoáy của những toan tính và dối trá do chính họ tạo ra. Mưu mô có thể giúp họ tiến gần đến tham vọng, nhưng rồi sự thật vẫn được phơi bày. Lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó thoát. Cái giá họ phải trả không chỉ là danh vọng, tiền tài, mà còn là cả tương lai, gia đình tan nát và sự phản bội ghẻ lạnh của người đời. Câu chuyện là minh chứng cho quy luật nhân quả không bao giờ sai lệch. Ai gieo gió sẽ phải gặt bão. Sống trong lừa lọc và tội lỗi chỉ khiến lòng người thêm lo sợ, bất an. Nhưng nếu biết sống chân thành, không bị tham lam dục vọng làm mờ mắt, con người sẽ tìm thấy được sự bình yên, an vui trong chính tâm hồn mình. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Lẽ Đời của tác giả Phạm Thị Xuân qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.